tóm lên đi.
chị uống nhé, ở nhà nhé. Thank you.
chưa đào bò. Đi đây, đi đây.
Mẹ ơi, đừng có
lên gần đây. Con đây cô mà tí nữa. Con cầm, con ăn không đi rồi. Hey!
Bà không được cái gì à? Thôi thôi, không lấy chùm cho nó đẹp. Lấy chùm gì nhỉ? Từ nay đến giờ chẳng có ai lấy cái gì. Thế dùng là thằng bé nhỉ? Hôm qua về ngủ hôm kia đấy, hôm qua có lẽ không về trên rồi. Ở của quán, hôm qua là ở quán. Hôm qua tờ cứ đứng một tí ạ.